cuối tuần thật là tuyệt vời tại Hạ Long. Chúc tất cả các anh chị cán bộ nhân viên có một cái kỳ nghỉ thật là vui vẻ và giàu năng lượng. Chúc tất cả có một bữa tối thật ngon miệng và chúng ta hôm nay sẽ cháy hết mình ở tại Hạ Long ngày hôm nay.